tiếng Anh là biết. Xin chào mọi người ha. Hôm nay là ngày 16 tháng 4. Tụi mình đang ở Riverside Palace trong một cái event của công ty Blum tổ chức, chương trình lắp đặt phụ kiện. Thì lát nữa làm đăng ký xong rồi tụi mình sẽ vô trong quay cho anh em ở nhà coi bên trong có gì hai anh em ha. Đây, được. Công cụ máy để hỗ trợ trong việc khoan những cái vị trí để lắp đặt các phụ kiện của Blum. Đến giờ đi vòng vòng mệt rồi. Giờ đến giờ vô ăn tiệc đi, lát nữa hút thăm chúng thường. Rồi hẹn gặp lại anh em sau nhé.